Nếu bạn từng có một đêm mất ngủ vì muỗi, từng nằm nghe tiếng muỗi vo ve bên tai thì bạn sẽ hiểu cảm giác muốn trốn khỏi loài sinh vật nhỏ bé này nhưng cực kỳ khó chịu. Và nếu có một nơi trên thế giới mà bạn có thể ngủ mở cửa, không cần màn, không cần bình xịt, không cần vợt muỗi thì đó chính là Iceland. Ở Iceland có một chi tiết rất thú vị mà nhiều người nghe xong đều cảm thấy giật mình. Con muỗi duy nhất từng được ghi nhận lại, nó không bay ngoài tự nhiên mà nằm im trong bảo tàng. Cụ thể, tại Viện Bảo tàng Lịch sử Tự nhiên Iceland, người ta đang lưu giữ một mẫu muỗi được cho là đã đi lạc vào hòn đảo này từ vài chục năm trước, có thể theo tàu hoặc máy bay từ châu Âu. Nó không phải là muỗi bản địa, nó hoàn toàn không có đồng loại và quan trọng nhất, nó không có cơ hội sinh sản. Kết cục là nó chết đi như một vị khách xấu số rồi trở thành hiện vật trưng bày, gần như biểu tượng cho một vùng đất mà muỗi không thể tồn tại. Như vậy là với người Iceland, nếu muốn biết muỗi như thế nào thì buộc phải xuất ngoại. Câu chuyện này nghe có vẻ hơi phóng đại, nhưng thực chất lại phản ánh một sự thật rất rõ ràng. Iceland không phải là chưa từng có muỗi, mà là không có con muỗi nào ở lại được cho đến ngày nay. Bạn có thể mang muỗi đến đó, gió cũng có thể đẩy muỗi đến đó, máy bay có thể vô tình chở muỗi sang, nhưng môi trường khắc nghiệt và thất thường của Iceland sẽ nhanh chóng chấm dứt mọi cơ hội sinh tồn, đến mức người Iceland nhiều người chưa biết cảm giác bị muỗi đốt là gì. Nghe giống như thiên đường phải không nào? Nhưng câu chuyện phía sau nó lại không hề đơn giản. Phải chăng nhiều người vội vã kết luận do Iceland lạnh quá nên muỗi chết? Thực tế có những nơi lạnh hơn Iceland rất nhiều như Siberia hay Alaska thì cũng vẫn đầy muỗi. Thậm chí mùa hè ở Alaska, muỗi nhiều đến mức người ta phải mặc đồ bảo hộ giống như là đi đánh trận. Thế là câu hỏi được đặt ra là tại sao Iceland lại là nơi duy nhất trên trái đất không có muỗi? Có phải chỉ do Iceland lạnh hay không? Hay là Iceland đã làm điều gì đó khiến muỗi không thể sống nổi? Nếu bạn nghĩ Iceland chỉ đơn giản là lạnh quanh năm thì bạn mới chỉ nhìn thấy một nửa của câu chuyện. Cái lạnh ở đây không phải là lạnh đều, lạnh ổn định như trong tủ đông. Nó là một kiểu lạnh rất khó đoán, thay đổi liên tục như tâm trạng của thời tiết. Có những ngày mà buổi sáng trời trong xanh, nắng đẹp nhẹ nhàng giống như Đà Lạt. Đến buổi trưa bắt đầu có mưa lất phất. Chiều gió thổi mạnh đến mức đi ra ngoài đường phải nghiêng người. Và tối thì nhiệt độ tụt xuống lạnh như giữa mùa đông. Tất cả diễn ra chỉ trong vòng chưa đầy 24 giờ. Chính cái kiểu thời tiết dở chứng này mới là thứ khiến muỗi không thể tồn tại. Vì đối với muỗi, vấn đề không phải là nóng hay lạnh mà là sự ổn định. Muỗi là loài cực kỳ phụ thuộc vào chu kỳ môi trường. Từ lúc trứng nở ra ấu trùng cho đến những cái giai đoạn khác thì nó tất cả đều cần sự ổn định. Và ở Iceland thì nó không có điều đó. Nói thật là muỗi nó cũng không cần điều gì đó hoàn hảo nhưng phải đủ êm đềm để hoàn thành vòng đời của mình. Ở Iceland thì không có khái niệm này. Nhiệt độ có thể thay đổi nhanh chóng trong chỉ vài giờ. Điều này khiến toàn bộ vòng đời của muỗi đã bị phá vỡ ngay từ đầu. Bạn tưởng tượng một con muỗi vừa đẻ trứng vào một vũng nước, nhiệt độ lúc đó đủ ấm để trứng bắt đầu nở, ấu trùng xuất hiện, bắt đầu bơi lội và phát triển. Nhưng chưa kịp lớn lên thì nhiệt độ lại giảm đột ngột, nước lạnh đi nhanh chóng, thậm chí có thể đóng băng trở lại. Và thế là toàn bộ lứa ấu trùng mới hình thành đã biến mất hoàn toàn. Cái đáng nói là điều này không chỉ xảy ra một lần mà còn có thể lặp đi lặp lại nhiều lần trong năm. Mỗi lần như vậy là một lần reset toàn bộ quá trình sinh sản của muỗi. Nó giống như bạn đang xây một tòa nhà, vừa dựng xong móng thì bị phá, xây lại lần nữa lại bị phá tiếp, không khác gì An Dương Vương ngày xưa xây thành Cổ Loa. Làm đi làm lại vài lần thì chẳng còn ai đủ kiên nhẫn để mà tiếp tục. Trong khi đó, ở những nơi như Alaska hay Siberia, dù nhiệt độ còn thấp hơn Iceland rất nhiều, nhưng lại có một thứ mà Iceland thiếu, đó là sự phân mùa rõ ràng và ổn định. Mùa đông lạnh sâu, đóng băng hoàn toàn, muỗi ngủ đông và gần như biến mất. Nhưng khi mùa hè đến, nhiệt độ tăng lên và ổn định trong một vài tuần hoặc một vài tháng. Băng tan, nước đọng thành các ao hồ nhỏ và môi trường trở nên lý tưởng để muỗi phát triển. Chỉ cần một khoảng thời gian ổn định như vậy thôi, đủ để muỗi hoàn thành vòng đời và bùng nổ số lượng. Đó là lý do vì sao mùa hè ở Alaska có thể trở thành ác mộng, dù mùa đông ở đó khắc nghiệt hơn Iceland rất nhiều. Iceland thì khác, ở đây không có một giai đoạn gọi là giai đoạn vàng đủ dài và ổn định cho muỗi. Mùa thì vẫn có nhưng luôn bị đan xen bởi những biến động bất ngờ. Nó giống như bạn chuẩn bị chạy trong một cuộc đua, vừa xuất phát được vài bước lại có người kéo bạn lại, lần sau bạn chạy tiếp lại bị kéo lại. Cuối cùng không phải bạn không đủ sức chạy mà vì bạn không bao giờ có cơ hội chạy đủ lâu để về đích. Yếu tố tiếp theo khiến Iceland không thể tồn tại muỗi đó là nước. Muỗi không thể sống thiếu nước, nhưng không phải là nước nào cũng được. Nó cần một vùng nước tương đối tĩnh, ví dụ như là ao tù, vũng đọng. Đó là nơi mà muỗi có thể đẻ trứng và trứng có thể nằm yên, ấu trùng có thể phát triển mà không bị xáo trộn. Nhưng Iceland lại là nơi mà nước không chịu đứng yên. Đầu tiên là do địa chất. Iceland nằm trên một khu vực có hoạt động núi lửa và địa nhiệt cực mạnh.
Nước ở đây có thể nóng từ dưới lòng đất, tạo thành suối nước nóng rồi lại nguội đi. Những biến động này khiến môi trường nước không ổn định, không phù hợp cho ấu trùng muỗi. Thứ hai là do khí hậu. Nước ở Iceland thường xuyên rơi vào trạng thái đóng băng rồi tan ra. Và điều quan trọng là nó không đóng băng một mạch rồi tan theo mùa như ở những nơi khác. Nó có thể đóng tan nhiều lần trong một khoảng thời gian ngắn. Với ấu trùng muỗi, đây một lần nữa lại là ác mộng. Bạn tưởng tượng mình đang nuôi cá ở trong bể mà cứ vài ngày lại đóng băng cả bể, rồi lại giã đông, rồi lại đóng băng thì con cá nào nó sống nổi. Muỗi cũng vậy. Muỗi có một vòng đời khá ngắn gọn, trứng nở thành ấu trùng rồi thành nhộng rồi thành muỗi trưởng thành. Ở những nơi lý tưởng như Việt Nam, quá trình này có thể chỉ mất khoảng 1 tuần, nhưng vấn đề là nó cần một khoảng thời gian liền mạch. Ở Iceland, cái liền mạch đó không tồn tại. Mỗi lần môi trường bắt đầu thuận lợi thì sau đó lại có một yếu tố phá vỡ, nào là nhiệt độ giảm, nào là nước đóng băng, nào là gió mạnh hoặc mưa làm thay đổi toàn bộ môi trường nước. Cảm giác giống như bạn không thể hoàn thành được bất kỳ một thử thách nào bởi vì cứ làm xong lại có người phá. Muỗi ở Iceland rơi vào đúng tình huống đó. Sau nước chúng ta hãy nói đến gió. Gió ở Iceland rất mạnh. Gió ở đây không phải là gió nhẹ nhàng mà là gió khiến bạn phải nghiêng người đi. Nó gần như xuất hiện quanh năm, đặc biệt ở các vùng ven biển. Và với muỗi đây là một thảm họa. Muỗi là một loài bay rất yếu, nó không được thiết kế để chống lại gió mạnh. Gió không chỉ làm muỗi khó bay mà còn làm chúng khó tìm được con mồi, khó giao phối, khó tồn tại lâu. Thế nên chúng ta mới bật quạt để đuổi muỗi. Hãy tưởng tượng bạn là một con muỗi vừa bay lên để tìm bữa ăn thì có một cơn gió thổi qua và bạn bị cuốn đi vài chục mét, thậm chí có thể bay luôn ra biển. Cuộc đời đã kết thúc nhanh gọn như vậy. Và lý do cuối cùng, muỗi cần hút máu để sinh sản. Đây là điều kiện bắt buộc. Ở những nơi đông dân như Việt Nam, bạn có thể hiểu đơn giản, luôn có tiệc buffet mở 24/7 cho muỗi, người, gia súc, động vật, nguồn thức ăn cực kỳ dồi dào. Nhưng ở Iceland, dân số vài trăm nghìn người, phân bố lại rất thưa, động vật hoang dã cũng không phải là dội dư và nhiều gì cho lắm. Điều này khiến cho muỗi có xuất hiện thì việc tìm đủ nguồn dinh dưỡng để duy trì quần thể cũng trở nên rất khó. Như vậy là muỗi có khi chưa kịp đẻ trứng thì đã chết đói rồi. Và có một sự thật cần phải làm sáng tỏ một lần nữa, không phải là Iceland chưa bao giờ có muỗi mà là muỗi không ở lại được. Muỗi không phải là chưa từng xuất hiện ở Iceland, thỉnh thoảng chúng vẫn có thể du nhập từ bên ngoài qua máy bay, tàu biển hoặc theo gió, nhưng vấn đề là chúng không thể ở lại, không sinh sản được, không tạo ra thế hệ mới, không xây dựng được quần thể. Nó giống như bạn đến một thành phố mới nhưng không có việc làm, không có nhà ở, không có môi trường sống phù hợp. Bạn có thể ở vài ngày nhưng không thể ở lại lâu dài. Muỗi ở Iceland cũng thế. Và điều đáng chú ý là Iceland không phải là miễn nhiễm vĩnh viễn với muỗi. Nếu khí hậu thay đổi, nếu nhiệt độ tăng lên, nếu mùa hè trở nên ổn định hơn, nếu xuất hiện nhiều vùng nước tĩnh hơn thì muỗi hoàn toàn có thể xuất hiện và định cư tại đây. Thực tế các nhà khoa học đã bắt đầu theo dõi khả năng này trong bối cảnh biến đổi khí hậu. Nói cách khác, thiên đường không có muỗi này không phải là không bất biến. Tổng kết lại, Iceland không có muỗi không phải vì một lý do đơn lẻ là lạnh mà vì hội tụ đủ mọi yếu tố khiến muỗi không thể sống. Khí hậu thất thường như tính tình của người yêu cũ, nước thì lúc đóng băng lúc tan ra, gió thì thổi mạnh quanh năm, môi trường thì không ổn định, thức ăn thì không dồi dào. Tất cả những thứ đó cộng lại tạo thành một nơi mà muỗi phải chịu thua hoàn toàn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy nhấn nút like, đăng ký kênh và bật chuông thông báo. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.